across the miles. It's funny to me how far you are, but how near you seem to be. I could talk all night just to hear you breathe. I could spend my life just living this dream. You're all I'll ever need. You give me strength. You give me hope. You give me someone to love, someone to hold. When I'm in your arms, I need you to know I've never been, never been this close. With all the loves I used to know, I kept my distance, I never let go. But in your arms, I've never been held and I've never been kissed in this way. Kênh đây đây sẽ chim non phượng
với cây ngô đồng, để anh kết tóc xe tờ, xe trang thục nữ cùng trang thi như. Con đầy đàn
rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Sắp sinh nhạc vui quá vui, tiệc cưới mừng uyên ương sánh đôi, lễ ra mắt tay trong tay, chiếc nhẫn xinh kết duyên đôi mình. Cả hai họ đều tươi như hoa, thật rộn ràng là bao câu ca, lời ca chúc chúc cho hai người phúc trăm năm thắm duyên nồng, mãi bên nhau trao con đầy đàn. Rộn tiếng cười người vui quá vui, rượu thơm nồng nào ta uống say, một ly nữa chúc cho duyên tình mãi xanh tươi, suốt cuộc đời vẫn bên nhau như cau với trầu. Vui sao những chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay cô em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được người. Em đang mơ về một ngôi nhà đầy trẻ thơ. Mộng mơ của em chẳng to lắm, được ngồi bên anh vào mỗi tối và được thức dậy cùng anh mỗi khi bình minh lên. Rồi mình có những đứa con trai dễ thương giống bố, còn con gái thì đáng yêu giống em. Ngày hôm nay em thật hạnh phúc được làm cô dâu của anh đó. Mình cùng hứa ngày mai sau sẽ không rời xa nhau. Dù cuộc sống này thế nào, bên nhau dẫu cho khốn khó, ta sẽ không cách xa bao giờ. Chiếc lá trên cao đang tung bay như đón chào, cầm tay của em và anh nói hãy đi bên anh đến trọn đời, anh biết không em đã vui thật vui. Em hôm nay là cô dâu, không ai vui bằng em đâu, ngắm chiếc nhẫn trên tay sẽ theo em qua tháng ngày, tình yêu của em là anh đó sẽ không ai thay thế được.
Vâng, xin được hân hoan long trọng chào đón tất cả tình cảm nóng đầy của quý vị được khách quý có mặt đông đủ trong buổi chiều ngày hôm nay để chúng ta cùng nhau chứng kiến cũng như chúc phúc cho buổi lễ thành hôn của chú rể Công Thành Tránh Duyên cùng với cô dâu Thu Huyền trong buổi chiều ngày hôm nay. Lời đầu tiên phép tôi xin được thay mặt cho những người thiện chương trình, thay mặt cho anh em ban nhạc Tình Quê xin gửi tới quý vị ta, quan viên hai bên gia đình, còn toàn thể quý vị quan khách có một lời chúc sức khỏe, một lời chào trân trọng và thân thương nhất. Kính thưa quý vị, đúng như vậy, khi tình yêu mang lại cho chúng ta hơi thở của cuộc sống thì cũng chính là lúc chúng ta đã và đang cảm nhận một mùa tràn đầy yêu thương, mùa của lứa đôi tìm về bên nhau. Họ mong muốn được ở bên nhau trong một mái ấm gia đình mà bấy lâu họ đã từng mong đợi. Tình yêu của chú rể Công Thành Tránh Duyên cùng với cô dâu Thu Huyền trải qua những năm tháng khó khăn và thử thách của cuộc sống cũng như trong tình yêu. Để giờ ngày hôm nay đây, tình yêu của họ chính thức bước vào ngưỡng cửa của hôn nhân. Dưới sự kiến của toàn thể quý vị quan viên hai bên gia đình, quan toàn thể quý vị quan khách có mặt đông đủ trong buổi chiều ngày hôm nay. Và ngay từ phút trang trọng này, xin mời tất cả quý ta cùng hướng mắt nhìn với cổng hoa để chào đón sự diện của hai vị trưởng đoàn và đoàn lễ tân tiến vào trong tiệc cưới làm thủ tục chầu cao kết tình thông gia trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Vâng, kính thưa quý vị, cùng với những giai điệu ngọt ngào của ban nhạc Tình Quê cùng với những tràng pháo tay thật giòn giã của quý vị thì hai vị trưởng đoàn cùng với đoàn lễ tân đã trở về với hôn nhân cưới trong buổi chiều hôm nay để chính thức làm thủ tục chầu cao kết tình thông gia cho hai bên gia đình. Kính thưa quý vị, đúng như vậy, miếng chầu là đầu câu chuyện, để rồi miếng chầu nên nghĩa phu thê, mẹ cha đã định em về cùng anh, hết rồi áo tím áo xanh, giờ đây em đã có anh là chồng. Mặc dù với điều kiện địa lý xa xôi cách trở, nhưng gia đình họ nhà trai hôm nay cũng đã chuẩn bị một cơ chầu tấm lễ thật chu đáo để dâng lên gia đình họ nhà gái để kết tình thông gia trong buổi chiều ngày hôm nay. Và trước khi giờ phút trang trọng này diễn ra, xin mời hai vị trưởng đoàn chúng ta sẽ lên trên sân khấu để thắp lên ngọn lửa tình yêu cho chú rể và cô dâu. Trân trọng kính mời hai vị trưởng đoàn lên sân khấu thắp lên ngọn lửa tình yêu cho chú rể và cô dâu. Chúng tôi trân trọng kính mời vị đại biểu đại diện cho gia đình họ nhà gái thắp lên ngọn lửa tình yêu cho chú rể và cô dâu. Và chúng tôi trân trọng kính mời vị đại biểu đại diện cho gia đình họ nhà trai thắp lên ngọn lửa tình yêu cho chú rể và cô dâu. Trân trọng kính mời ông. Vâng, kính thưa quý vị, như vậy ngọn lửa tình yêu của chú rể và cô dâu đã được đại diện hai bên hình thắp sáng lên trong buổi chiều ngày hôm nay. Và với hình này cũng tất cả chúng ta mong muốn rằng tình yêu của chú rể và cô dâu sẽ luôn luôn bừng cháy từ nay cho đến mãi muôn đời mai sau.
Cảm ơn hai vị trưởng đoàn, chúng ta về với mục danh dự của mình để bắt tay kết tình thông gia cho gia đình trong buổi chiều ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Chúng ta trân trọng mời hai vị trưởng đoàn chúng ta cùng bắt tay và ôm nhau thật chặt để kết tình thông gia cho gia đình trong buổi chiều ngày hôm nay. Trân trọng kính mời. Một tràng vỗ tay thật lớn của chúng ta để chúc phúc cho mối tình nồng thắm, mối tình đoàn kết, mối tình thông gia của hai gia đình trong buổi chiều ngày hôm nay. Và trân trọng kính mời các bạn nam thanh niên chúng ta cùng trao và nhận những tấm lễ cờ chầu cho gia đình và chuyển đến bên trên sân khấu cho gia đình trong buổi chiều hôm nay. Trân trọng kính mời các bạn. Và xin mời các bạn chúng ta cùng trao và nhận và chuyển đến trên sân khấu cho gia đình trong buổi chiều hôm nay. Và xin mời các bạn chúng ta chuyển đến bên trên sân khấu ạ. Nhà anh có một vườn cau, nhà em có một vườn trầu. Chiều chiều nhìn sang bên ấy. Vâng, kính thưa quý vị, đúng như vậy. Trầu này thì trầu nghĩa, trầu tình. Mà rồi trầu loan, trầu phượng, trầu mình, trầu ta. Và rồi trầu này đã kết nghĩa thông gia, chúc cho hai họ một nhà thủy chung. Quý vị ta vừa được chứng kiến hết sức tuyệt vời hình ảnh của hai gia đình đã trao và nhận cơ trầu tấm lễ cho nhau để kết tình thông gia trong buổi chiều ngày hôm nay. Và ngay giây phút trân trọng này, xin mời tất cả chúng ta cùng hướng về với cổng hoa để chào đón hai gương mặt rạng rỡ nhất và hạnh phúc nhất trong buổi chiều ngày hôm nay. Đó chính là chú rể Công Thành cùng với cô dâu Tu Huyền cùng nắm tay nhau tiến về với đài Lê Vinh Quang trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được trân trọng kính mời. Và xin mời tất cả học trường chúng ta liên tục dành những tràng pháo tay thật lớn để chào đón chú rể và cô dâu nào. Vâng, kính thưa quý vị, cùng với những tràng pháo tay thật tròn rã, quý vị cùng với giai điệu hết sức sôi động của ban nhạc Tình Quê thì chú rể và cô dâu chúng ta cùng với nụ cười rạng rỡ trên môi đã tiến về với đài Lê Vinh Quang trong buổi chiều hôm nay để chính thức tổ chức lễ hôn trong buổi chiều hôm nay. Và chúng tôi trân trọng kính mời hai vị trưởng đoàn và đoàn lễ tân chúng ta trở về sân khấu chụp hình lưu niệm với chú rể và cô dâu. Trân trọng kính mời. Và chúng tôi xin được cảm ơn hai vị đoàn và đoàn lễ tân chúng ta rất nhiều. Xin mời hai vị đoàn chúng ta về với chiếc ghế danh dự của mình để chúng ta tiếp tục chung dự và chúc phúc cho lễ thành hôn của chú rể và cô dâu trong buổi chiều hôm nay. Kính thưa quý vị, đúng như vậy, khi mà những dàn hoa tím lung linh chớm nở báo hiệu một mùa xuân đến và một mùa cưới cũng đã về với bao nhiêu bạn trẻ,
Thế rồi tượng đôi nương đang đi tìm hạnh phúc, và cánh đường hồng mang hai dòng chữ công thành, sánh duyên cùng với Thu Huyền đã bay đi tung tăng từng nhà gõ cửa báo tin vui. Và ngày hôm nay đây, ngày 17 tháng 3 năm 2019, tức ngày 11 tháng 2 năm Kỷ Hợi, được sự nhất trí của hai gia đình cũng như được thị cho phép đồng tình của chính quyền địa phương tại quê hương Việt Nam cũng như chính quyền địa phương tại Hàn Quốc đã đại diện cho cơ quan nhà nước để chính thức đăng ký kết hôn cho chú rể và cô dâu, chính thức nên duyên mai trúc trong buổi chiều ngày hôm nay. Về dự tổ chức lễ đính hôn trong buổi chiều ngày hôm nay, ban tổ chức nhìn thấy có rất nhiều tình cảm lúc này từ quý vị chúng ta về dự rất là đông. Chúng tôi xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng cúi chào ra mắt toàn thể quý vị quen họ trong buổi chiều ngày hôm nay. Một xin mời hôn trường chúng ta dành một tràng tay thật lớn để chúc phúc cho chú rể và cô dâu. Vâng, kính thưa quý vị, có thể nói rằng với chú rể Công Thành, một chàng trai đầy tài năng và giàu nghị lực. Có những lúc anh đã từng công tác nay đây mai đó, và rồi có những lúc anh đã lên ngược về xuôi. Cơn gió nào đã đưa anh về với người anh yêu, người con gái dịu dàng, đoan trang, thùy mị, với Thu Huyền xinh đẹp nhất nhà, lời ăn tiếng nói thật là dễ thương. Được rồi, miệng em cười như nhánh hoa nhài, như bông hoa quế, như tai hoa hồng. Và rồi Thành nói với Huyền rằng: Huyền em ơi, ước gì anh được làm chồng, để em làm vợ tơ hồng trời xe. Ước ao ta ở một nhà, ra vào đồng trạm để mà nhớ thương. Mà rồi hát lên đi, hát lên đi những bài các em ái, khúc nhạc ân tình kêu gọi trái tim anh. Yêu tha thiết như sóng cả biển xanh, yêu chung thủy như vầng trăng trong sáng, yêu say đắm như dòng sông chẳng cạn, mà yêu thầm ngàn kiếp vẫn còn yêu. Kính thưa quý vị, để trở về với trang nghệ hạnh phúc cho chú rể và cô dâu, ngay sau đây xin mời chúng ta cùng gặp gỡ đồng ca tiếng hát của chàng trai Hữu Hộ với khúc Dù Thế Nào Anh Vẫn Yêu Em. Một tràng pháo tay thật lớn để cho tình cảm Hữu Hộ trở về với khúc Dù Thế Nào Anh Vẫn Yêu Em. Lời đầu tiên xin gửi đến toàn thể hội trường lời chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Thành và Hiếu là hai người bạn cùng quê hương, và điều đặc biệt hơn nữa là hai người bạn cùng sinh cùng ngày, cùng tháng và cùng năm. Thì hôm nay là ngày vui của bạn, thì mình cùng chúc cho vợ chồng bạn trăm năm hạnh phúc, bạc đầu nghĩa phu thê. Và cũng xin gửi đến một món quà, đó một lời ca tiếng hát cho bạn, và cùng mong toàn thể hội trường cùng lắng nghe ca khúc Dù Thế Nào Anh Vẫn Yêu Em. Anh muốn ôm em vào lòng, đặt lên môi nụ hôn thật tiên, để thấy ta đang có nhau, dù cho thế gian bao đổi thay. Đôi lúc con tim anh như ngừng đập, là khi có em trong vòng tay. Hạnh phúc xin thôi không cách xa, tình ơi đắm say em và anh. Dù thế giới có ai dám với ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyện vẹn. Dù thế giới có vẫn đôi sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dẫn trong tim mình. Đừng lo lắng khi bên em đang có ai, anh chỉ mãi yêu riêng em mà. Quý vị ta có thể dành cho Hữu Hộ một tràng pháo tay thật lớn đúng không ạ, để cổ vũ cho anh thì có rất thật thật của mình. Đôi lúc con tim anh như ngừng đập, là khi có em trong vòng tay. Hạnh phúc xin thôi không cách xa, tình ơi đắm say em và anh. Dù thế giới có ai xa xôi ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyện vẹn. Dù thế giới có vẫn đôi sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dâng trong tim mình.
đừng lo lắng khi bên em đang có ai. Anh chỉ mãi yêu riêng em mà thôi. Dẫu cho cuộc đời này còn nhiều nỗi trái ngang, nhưng anh hứa anh sẽ không bao giờ rời bỏ em. Bởi vì anh yêu em, bởi vì anh cần em, người yêu hơn. Dù thế giới có ai xa xôi ai, tình đôi ta vẫn mãi luôn nguyện vẹn. Dù thế giới có vật đôi sao rời, thì tình anh chỉ trao em mà thôi. Người yêu hỡi xin em hãy lắng nghe lời yêu thương trao dẫn trong tim mình. Anh chỉ mãi yêu riêng em mà thôi. Đừng lo lắng khi bên em đã có anh. Anh chỉ mãi yêu riêng em mà thôi. Vâng, xin mời quý vị chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn tình cảm cuối hộ với ca khúc Dù Thế Nào Anh Vẫn Yêu Em. Phát hiện rất thành công và rất là hay để chúc phúc cho Tú Tể và cô dâu trong buổi chiều nay. Và không quên cảm ơn tình cảm của anh rất nhiều. Cho anh một sức khỏe dồi dào và có một cuộc sống cũng như công việc gặp nhiều may mắn ở đất nước Hàn Quốc xinh đẹp này. Nữa vẫn chân thành cảm ơn anh. Kính thưa quý vị, trở về với ngày phúc của chú rể và cô dâu, chúng ta sẽ được liên tục chứng kiến những cung bậc cảm xúc của tình yêu của chú rể và cô dâu sẽ trao tặng cho nhau trong ngày trọng đại hôm nay. Và ngay sau đây xin mời tất cả chúng ta cùng hướng về sân khấu để chứng kiến chú rể và cô dâu sẽ tay trong tay ký vào bản ước do trung tâm tổ chức sự kiện ban nhạc tình quê đã chuẩn bị cho chú rể và cô dâu. Chúng tôi trân trọng kính mời hai bạn Nam Thanh Như Tú chúng ta chuyển bản hôn ước vào cho chú rể và cô dâu. Vâng, kính thưa quý vị, trước khi chú rể cô dâu sẽ cùng chung tay cái bài hát này, cho phép tôi xin được hỏi chú rể và cô dâu đôi lời được không ạ? Hai bạn yêu nhau và đến với nhau trong hạnh phúc hôm nay thời gian là bao lâu ạ? 4 năm ạ. Vâng, một chào quý vị ạ. Thời gian 1 năm có thể nói là không ngắn cũng không dài, đủ để cho chú rể và cô dâu cảm nhận được tình yêu thương chân thành mà dành trao tặng cho nhau và quyết định đi đến với nhau trong cuộc sống hôn nhân từ nay cho đến mãi muôn đời mai sau. Vẫn chào chú rể một chàng trai đẹp trai khôi ngô hào hoa với một cô dâu thuyền xinh đẹp, và anh sẽ là một người chồng, sẽ là một bờ vai vững chắc để cho cô dâu thuyền nương tựa cho đến cuộc đời mai sau không ạ? Có. Vâng, một tràng tay quý vị với câu trả lời của chú rể Công Thành, rất là bản lĩnh, rất là đàn ông. Và xin hỏi cô dâu xinh đẹp Thuyền rằng với một chú rể hào hoa đẹp trai như chú rể Công Thành đây thì em có tin tưởng trao tấm thân của mình và nguyện là người vợ đảm đang biết chia sẻ yêu thương, là hậu phương vững chắc để cho chú rể Công Thành tiếp bước trên con đường sự nghiệp tương lai mai sau không? Dạ có ạ. Vâng, một tràng pháo tay nữa của quý vị dành tặng cho cô dâu. Và tôi xin mời chú rể và cô dâu sẽ cùng chung tay ký bản hôn ước này. Từ ánh mắt đầu trao nhau, lòng em đã thầm yêu ai. Từ hôm ấy anh bỗng mất ai nói lên bao điều. Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Vâng, như vậy chú rể và cô dâu đã chính thức ký bản ước này và chính thức là vợ là chồng từ nay. Vâng, xin mời chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc phúc cho chú rể và cô dâu nào. Và xin cảm ơn em rất nhiều, xin mời em cất lại và sau chương trình này sẽ trao lại cho chú rể và cô dâu. Kính thưa quý vị, để đáp lại tình cảm này, cũng như đáp lại tình cảm của quý vị, ngay sau đây xin mời chúng ta cùng đến với tiếng hát của em Thanh Tuyền đến từ ban nhạc Tình Quê, sẽ có lời ca tiếng hát để chúc phúc cho chú rể và cô dâu. Xin quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn để chào đón tình cảm của nữ ca sĩ Thanh Tuyền đến từ ban nhạc Tình Quê. Cho anh em trong ban nhạc Tình Quê, em xin gửi lời chào trân trọng nhất đến toàn thể quý vị ở đây. Và xin chúc cho hai bạn trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Và để liên tục chương trình thì em xin gửi tới toàn thể quý vị ở đây một ca khúc rất là sôi động,
đó là bài hát Tình Yêu Của Tôi. Xin mời tất cả quý vị cùng lắng nghe ạ. Xin dành cho em cảm thấy đúng không ạ? Xin mời quý vị vỗ tay với em ạ. Ở những chàng trai chúng ta có chương trường Nghĩa Phú cùng với những đôi chân dẻo đôi tay vàng trở về sân khấu để cùng giao lưu với ca sĩ Thanh Tuyền. Lời hát văn bao đêm ngàn lời tình ấm mềm, bao lần lần say đắm một tình yêu ngây ngô. Để có anh trong vòng tay cuộc đời bừng sáng lên, môi hôn anh cho khi khúc nhạc đan xôn xa. Khi yêu con cả bay vút cao lên buồn vì sao? Con tim em đã rung trong ngàn đầy khúc vui. Để có lúc hay lòng chợt bồi hồi. Mất cho mưa bão răng răng giữa đời, tình yêu của tôi ơi yêu người mãi thôi. Xin cho người ngàn lời dịu êm, người yêu của tôi ơi giấc mộng của tôi thật say đắm ngay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi bên người dấu yêu, tìm em cho người một người mà thôi. Quý vị ta sẽ dành một tràng pháo tay thật lớn đúng không ạ, để cổ vũ cho Thanh Tuyền ạ. Lời tình ngọt mềm, bao lần là say đắm mộng tình yêu ngây ngô. Để có anh trong vòng tay cuộc đời bừng sáng lên, môi hôn anh cho khi khúc nhạc đan xôn xa. Khi yêu con ca bay vút cao lên buồn vì sao? Con tim em đã rung trong em đi cũng vui. Có lúc hay lòng chợt bồi hồi. Mất cho mưa máu răng răng giữa đời, tình yêu của tôi ơi yêu người mãi thôi. Xin cho người ngàn lời dịu êm, người yêu của tôi ơi giấc mộng của tôi thật say đắm ngay trong tay người. Tình yêu của tôi ơi bên người dấu yêu, tìm em cho người một người mà vâng, xin mời quý vị ta dành một tràng pháo tay thật lớn đứa đồng ạ, để cảm ơn tình cảm của nữ ca sĩ Thanh Tuyền đến từ ban nhạc Tình Quê với một ca khúc rất sôi động và thành công để chúc phúc cho chú rể và con dâu, cũng như gửi tặng tất cả quý vị mặt đông đủ trong buổi chiều hôm nay. Và không quên tình cảm của em rất là nhiều, chúc em một sức khỏe dồi dào và giọng hát ngày một mãi mãi bay xa. Và ngay sau đây xin mời quý vị ta cùng hướng về sân khấu để chứng kiến hình ảnh của chàng thể thao đứng cạnh cô dâu hiền với mái tóc đen dài óng ả, với nụ cười đẹp tựa sao mai, với khuôn mặt trái xoan chiều mến, ánh mắt lung linh đẹp tựa sao trời. Bởi thế mà từ lâu Thành đã đi về, để rồi từ lâu Thành đã cận kề bên em. Từ lâu hai tiếng tình yêu sẽ chúc cho hai bạn đêm nay mặn sâu sắc nồng. Và với hình ảnh chiếc nhẫn cưới, ly rượu hồng, xe chặt tình chồng, nghĩa vợ bền lâu sẽ được chú rể và con dâu trao tặng cho nhau trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin được chào mời hai bạn nam thanh nữ tú chuyển chiếc nhẫn cưới, ly rượu hồng vào cho chú rể và cô dâu. Trân trọng kính mời. Mắt ai nói lên bao điều? Dường như đã từ bao năm mình sinh ra dành cho nhau. Chúng tôi xin mời bạn nam sẽ trao nhẫn cho chú rể của tôi ạ. Xin mời bạn nam sẽ mở hộp nhẫn cho chú rể của tôi ạ. Cùng với anh vượt ngàn bao dâu,
và giờ là khoảnh khắc mình mãi mãi bên nhau. Em chờ đợi biết bao năm rồi. Anh đã sống những ngày đơn côi. Từ đây ngày vui sắt chia. Hãy vững tin bờ vai anh nhé. Đúng là chào nhau chúc nhất xinh xinh. Và rồi trao nhau tất cả tâm tình mến thương. Quý vị ta đã được chứng kiến chú rể và con dâu trao cho nhau chiếc vòng nhẫn cưới để cùng nhau thắt chặt một tình yêu trăm năm viên mãn. Và xin mời bạn nam sẽ rót rượu cho chú rể và cô dâu. Vâng, chúng tôi xin mời chú rể chúng tôi ra quay mặt vào nhau ạ và vòng tay trao rượu cho nhau và cùng nhau cạn chén tay hồng để xin kết quả của tất cả tình cảm quý vị. Và xin mời tất cả hội trường chúng ta đang tay thật lớn để chúc phúc cho chú rể và cô dâu. Chúc cho chú rể và cô dâu trăm năm tình viên mãn, bạc đầu nghĩa phu thê. Vâng, cảm ơn tình cảm quý rất nhiều, không quên cảm ơn hai bạn đã thấy chúng rất nhiều. Xin mời hai bạn chúng ta trở về với chiếc ghế danh dự của mình để tiếp tục chung dự và chúc phúc cho buổi lễ hôm nay. Vâng, thưa quý vị, ngay sau đây trở lại với sân khấu âm nhạc tình yêu, xin mời người ta đến với tiếng hát của chàng trai Quốc Khánh với một ca khúc tự chọn của mình sẽ dành tặng cho chú rể và cô dâu. Một tràng vỗ tay thật lớn quý vị dành tặng cho tình cảm Quốc Khánh trên sân khấu thể hiện ca khúc của mình trong buổi chiều hôm nay. Mặc cho đời anh dù phải trắng tay, anh có mất hết tất cả. Anh chỉ cần em yêu thương anh, chỉ cần một mình em vui. Cảm ơn tình yêu của em đã mang cho anh hạnh phúc ngọt ngào. Và anh xin hứa mãi mãi chỉ có mình em. Em đã bọt qua vùng xa, mà trời cao đã ban tặng cho anh. Em thương anh, yêu anh hơn bản thân và cho anh tất cả. Lời yêu thương em trao ngọt dịu dàng mê say, đã xua tan trong anh những tháng ngày cô đơn. Tuyệt vời lắm khi anh có em trong cuộc đời. Em là niềm hạnh phúc, là vầng trăng sáng soi cuộc đời anh. Em mang đến cho anh những ước mơ hạnh phúc ngọt ngào. Ngồi trong đêm khuya lạnh vắng, anh nguyện cầu đôi ta sẽ mãi luôn bên nhau, không bao giờ cách xa. Từ sâu trong tâm hồn anh muốn nói với em người ơi. Mặc cho đời anh dù phải trắng tay, anh có mất hết tất cả. Anh chỉ cần em yêu thương anh, chỉ cần một mình em vui. Mặc cho anh phúc về sao đôi tay, nhưng anh sẽ mãi chung tình. Nguyện chờ em thôi, yêu em đến giây cuối cùng. Giờ anh chỉ muốn được gào thét lên cho cả thế giới biết rằng em đang bờ quan trong tim anh. Em thật tuyệt vời biết bay. Cảm ơn tình yêu của em đã cho anh hạnh phúc ngọt ngào. Và anh xin hứa mãi mãi chỉ có mình em. Quý vị và các bạn, đây là những tràng vỗ tay thật lớn để cổ vũ cho tình cảm của Quốc Khánh không ạ? Em là niềm hạnh phúc, là vầng trăng sáng soi cuộc đời anh.
em mang đến cho anh những ước mơ hạnh phúc ngọt ngào. Ngồi trong đêm khuya lạnh vắng, anh nguyện cầu đôi ta sẽ mãi luôn bên nhau, không bao giờ cách xa. Từ sâu trong tâm hồn anh muốn nói với em người ơi. Mặc cho đời em dù phải chắc tay, anh có mất hết tất cả. Anh chỉ cần em yêu thương anh, chỉ cần một mình em vui. Mặc cho hạnh phúc về sao đôi tay, nhưng anh sẽ mãi chung tình. Nguyện chờ em thôi, yêu em đến say cuối cùng. Giờ anh chỉ muốn được gào thét lên cho cả thế giới biết rằng em number one trong tim anh. Em thật tuyệt vời biết bay. Cảm ơn tình yêu của em đã làm cho anh hạnh phúc ngọt ngào. Và anh xin hứa mãi mãi chỉ có mình em. Giờ anh chỉ muốn được gào thét lên cho cả thế giới biết rằng em number one trong tim anh. Em thật tuyệt vời biết mấy. Cảm ơn tình yêu của em đã làm cho anh hạnh phúc ngọt ngào. Và anh xin hứa mãi mãi chỉ có mình em. Và xin mời tất cả quý vị dành một tràng pháo tay thật lớn để cảm ơn tình cảm của các bạn với ca khúc Em Là Món Quà Vô Giá, với những giai điệu tình yêu cùng với những ca từ hết sức ngọt ngào, cũng như thành công để chúc phúc cho chú rể và cô dâu trong buổi chiều nay. Xin cảm ơn tình cảm của em rất nhiều và chúc em có một sức khỏe dồi dào và có một cuộc sống cũng như công việc gặp nhiều may mắn ở đất nước Hàn Quốc xinh đẹp này. Một lần nữa chân thành cảm ơn em. Kính thưa quý vị, đúng như vậy, nói về tình yêu thì có rất nhiều những ca từ để ca ngợi. Chẳng hạn yêu nhau như đất với cây, như sông với biển, như ruộng với bờ, để rồi bên mong được rể, bên chờ đón dâu. Họ cha chúng tôi đã chọn ngày, chọn tháng, chọn câu, để rồi họ gái tới dự với những đôi câu chúc mừng. Và với một mối tình keo sơn, mối tình đoàn kết của hai gia đình, thì sẽ có một vị đại biểu đại diện cho hai gia đình sẽ có đôi lời phát biểu trong ngày tân hôn. Trân trọng kính mời ông. Kính thưa hai họ, kính thưa toàn thể hội hôn, hôm nay là ngày vui hạnh phúc trăm năm của hai cháu. Trước hết, tôi được sự ủy thác cho gia đình họ nhà trai xin phát biểu ý kiến. Hôm nay là ngày 17 tháng 3 năm 2019, tức là ngày 11 tháng 2 năm Kỷ Hợi. Cho phép tôi gửi tới toàn thể hội hôn lời kính chúc sức khỏe và lời chào trân trọng nhất. Kính thưa ban tổ chức, kính thưa các vị đại biểu đại diện họ nhà gái, kính thưa các vị tân quý khách cùng toàn thể anh chị em bạn bè nam nữ gần xa của hai cháu. Qua thời gian tìm hiểu của hai cháu và được sự nhất trí chính quyền địa phương và hai gia đình, hôm nay hai cháu tổ chức lễ thành hôn. Tôi xin thay mặt cho hai bên gia đình cảm ơn sự hiện diện của các anh, các chị, các em cùng bạn bè nam nữ gần xa của hai cháu đã bớt chút thời gian và ngọc của mình, cũng như không quản ngại đường ngại xa xôi đến đây dự buổi lễ thành hôn của hai cháu chúng tôi. Chúc hai cháu trăm năm hạnh phúc, chúc toàn thể hội hôn luôn luôn mạnh khỏe, hạnh phúc và bình đạt. Tôi xin chân thành cảm ơn xin hết. Kính thưa quý vị, chúng ta đã vừa được lắng nghe những lời tâm tư tình cảm của vị đại biểu đại diện cho hai gia đình đã phát biểu, nghe sao mà đủ tình và đủ ý. Trước hết được gửi tới quý vị chúng ta lời kính chúc sức khỏe, lời chào trân trọng và thân thương nhất. Và rồi không quên căn dặn cho hai cháu của mình đôi câu: đã nên duyên vợ tình chồng thì trăm năm tạc một chữ nồng đừng phai. Để rồi đừng có như ai, sớm yêu hoa cúc chiều lại say hoa hồng. Sống một cuộc sống tốt đời đẹp đạo, sống một cuộc đời đẹp tựa như những vần thơ. Xin cảm ơn tình cảm cũng rất nhiều. Và không quên chúc ông một sức khỏe dồi dào, cũng như có một công việc và một cuộc sống gặp nhiều may mắn ở đất nước Hàn Quốc xinh đẹp này. Một lần chân thành cảm ơn ông. Và kính thưa quý vị, ngay sau đây trở lại với sân khấu nhạc tình yêu, xin mời chúng ta đến với tiếng hát của chàng trai Huỳnh Đức với ca khúc Đúng Người Đúng Thời Điểm. Một tràng pháo tay thật lớn quý vị để chào đón tình cảm của Huỳnh Đức. Hôm nay ngày vui
Anh Vệ Hoàn chúc các anh chị 5 năm hạnh phúc. Chúc mọi người có một ngày cuối tuần vui vẻ. Sau đây em xin hát bài Đừng Người Đừng Tới Đi. Đúng người đúng thời điểm, mình cũng đang chúc phúc cho chú rể và cô dâu. Chàng vỗ tay thật lớn nữa để cảm ơn tình cảm Quỳnh Đức với ca khúc Đúng Người Đúng Thời Điểm đã truyền tải để chúc phúc cũng như thay lời của chú rể và cô dâu nói với nhau trong ngày trọng đại hôm nay.
Kính thưa quý vị, chú Tể có nói với bạn thân rằng ngày xưa khi mới quen nhau muốn hôn một cái nhưng sao thẹn thùng. Để rồi hôm nay nên vợ nên chồng, nhờ bạn tổ chức giới thiệu cho em hôn một cái để thỏa lòng ước mong. Và hôm nay có thể rằng đúng người đúng thời điểm thì sẽ dành tặng cho nhau một hôn thật lòng cháy. Chúng tôi xin mời chú Tể và giờ chúng ta cùng quay mặt vào nhau và sẽ trao cho nhau một hôn thật lòng cháy. Quý vị chúng ta có đồng ý không ạ? Một tràng pháo tay thật lớn quý vị nào. Vâng, xin mời cô dâu sẽ để tay lên chỗ nào cứng nhất của chú Tể. Vâng, cứng nhất có lẽ sẽ là bờ vai rồi. Xin mời cô dâu sẽ để tay lên bờ vai của chú Tể và chú Tể sẽ ôm vào vòng eo của cô dâu. Và tôi sẽ bắt nhịp để chú Tể và cô dâu sẽ trao tặng cho nhau một hôn thật lòng cháy. Xin mời tất cả hôn trường chúng ta cùng hướng về sân khấu. Những bạn nào đã yêu và đang yêu cũng như chuẩn bị yêu, chúng ta cùng học hỏi để chú Tể và cô dâu nhá. Vâng, tôi bắt đầu đếm nào. 1, 2, 3. Vâng, một tràng pháo tay thật lớn quý vị. Vâng, thật tuyệt vời. Vâng, kính thưa quý vị, đúng như vậy, mừng nhau thì chẳng những lời ca, để rồi mừng nhau còn có làm quà kết duyên. Chúc nhau hạnh phúc vững bền, chúc nhau tình cảm keo sơn mặn nồng. Để rồi cảm ơn bạn đã tặng quà, rồi ban tổ chức cũng xin nhận chuyển qua gia đình. Trở về với chương trình quà tặng trong buổi chiều ngày hôm nay. Trân trọng kính mời phần quà đến từ đại diện của hai gia đình là phần quà đại diện của bố mẹ của cô dâu. Chắc ta tặng cho chú Tể và cô dâu những phần quà thật ý nghĩa trong ngày trọng đại hôm nay. Trân trọng kính mời phần quà đại diện của hai gia đình. Chúng tôi cũng xin được chào đón những tình cảm, những phần quà rất ý nghĩa của những người bạn, người anh, người chị, người em của chú Tể và cô dâu. Chúng ta có những tình cảm, những phần quà chúng ta trở về. Xin mời đại diện của gia đình và nhà gái sẽ trở về trao tặng quà cho chú Tể và cô dâu. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my life, I'm holding on forever, reaching for a love that seems so far. So I say a little prayer, and hope my dreams will take me there. Vâng, xin được cảm ơn phần quà của đại diện gia đình họ nhà gái cũng như chào đón tất cả tình cảm những người bạn, người anh, người chị của chú Tể và cô dâu. Chúng ta có những tình cảm, những phần quà chúng ta cùng trở về sân khấu để trao tặng và chúc phúc cho chú Tể và cô dâu trong buổi chiều ngày hôm nay. Vì điều kiện thời gian không cho phép, tôi mong muốn quý vị ta hãy thông cảm cho ban tổ chức chúng tôi không thể để giới thiệu lần lượt tất cả tình cảm của quý vị được. Mong quý vị thông cảm cho. But I can't stop to keep myself from thinking, oh no. I wonder how, I wonder why, I wonder where they are. The days we had, the songs we sang together, oh yeah. And all my love, I'm holding on. Vâng, chúng tôi xin được cảm ơn tất cả những tình cảm của quý vị đến từ đại diện hai gia đình cùng với những anh, người chị của chú Tể và cô dâu, đặc biệt đến những người bạn thân thương của chú Tể và cô dâu từ lúc thuở còn thơ ngày hai buổi cắp sách tới trường, vừa rồi yêu quê hương qua từng trang sách nhỏ, để rồi hôm nay chứng kiến chú Tể và cô dâu thành công trên con đường hạnh phúc, để rồi trở về chúc phúc với những món quà rất nghĩa trong ngày trọng đại hôm nay. Cảm ơn tất cả tình cảm của chúng ta một lần nữa rất nhiều. Kính thưa quý vị, ngay sau đây trở lại với sân khấu ca nhạc tình yêu. Xin mời quý vị cùng gặp gỡ tiếng hát của chàng trai Hậu Thiền với ca khúc Đêm Trăng Tình Yêu. Một tràng vỗ tay thật lớn quý vị để chào đón tình cảm của Hậu Thiền. Và hôm nay là ngày vui của hai anh chị, em chúc anh chị trăm năm tình viên mãn, băng đổ nghiêm phúc xê. Và sau đây em xin gửi tới huân trường ca khúc Đêm Trăng Tình Yêu ạ.
chiều một mình trên phố năm xưa, làm bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày em bỗng đi qua, hơi ấm thắm tim lẻ loi, nụ cười ngọt ngào, ánh mắt đam mê, trái tim đôi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn nhau sóng mãi xa mù mây. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu em, lời yêu ấy thiết tha chân thành. Còn gì bằng dành bước bên nhau cùng ngắm anh trăng và ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim anh đổi thay. Đêm anh hướng đi anh có em, khiến anh ngỡ ngàng. Hóa ra đêm ngóng người, đêm tình yêu giữa anh trăng, thắp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đã say. Cành không trao tay đến tay, dịu dàng nghe tim ngắt ngây. Tình này cho em thề mãi không bao giờ phai. Ước chi chẳng đừng tan soi tình yêu chúng ta. Nhưng ánh sao băng qua trời xin lặng im lung linh. Thì thầm anh nói với em một lời, em có biết được trái tim anh kêu mình nghe. Chiều một mình trên phố năm xưa, là bước giữa đêm đông người. Rồi một ngày em bỗng đi qua, rơi ấm con tim lẻ loi. Nụ cười ngọt ngào, ánh mắt đam mê, trái tim nơi ta không rời. Con thuyền không còn xa bến, con thuyền không còn nhau sóng mãi xa mù khơi. Lòng ngập ngừng nói tiếng yêu em, lời yêu ấy bước bên nhau cùng ngắm ánh trăng và ngàn sao. Cuộc tình ngọt ngào anh đã trao em, làm trái tim anh đổi thay. Niềm anh cũng khi anh có em, khiến anh ngỡ ngàng. Hóa ra đêm đông người, đêm tình yêu giữa anh trăng, thắp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đã say. Cành hồng trao tay đến tay, dịu dàng nghe tiếng ngất ngây. Tình này trao em thề mãi không qua trời xin làm im lung linh. Thì thầm anh nói với em một lời, em không biết được trái tim anh yêu mình nhé. Hóa ra đêm đông người, đêm tình yêu dễ chắc, thắp thoáng bao đôi nhân tình đang đùa vui đã say. Cành hồng trao tay đến tay, dịu dàng nghe tiếng ngất ngây. Tình này trao anh thề mãi không bao giờ phai. Sao tình yêu chúng băng qua trời xin lặng im lung linh. Thì thầm anh nói với anh một lời, em có được trái tim anh yêu mình nhé. Vâng, xin mời chúng ta dành một tràng pháo tay thật lớn được không ạ, để cảm ơn tình cảm vợ thiều với ca khúc Đêm Trăng Tình Yêu rất là sôi động và rất là thành công để chúc phúc cho chú rể và con dâu trong buổi chiều ngày hôm nay. Và không quên cảm ơn tình cảm của em rất nhiều. Chúc em một sức khỏe dồi dào, có một cuộc sống tràn ngập niềm vui và đầy ắp những tiếng cười. Và ngay sau đây xin mời quý vị ta cùng hướng về sân khấu để chứng kiến hình ảnh chú rể và cô dâu sẽ cùng chung tay cắt chiếc bánh ngọt thưởng thức vị ngọt của tình yêu trong ngày trọng đại hôm nay. Người ơi em mơ về anh đã bao ngày. Vâng, chúng tôi xin mời chú rể chúng ta cùng chung tay cắt chiếc bánh ngọt và sau đó để thưởng thức vị ngọt của tình yêu. Một tràng pháo tay thật lớn của quý vị chúng ta. Vâng, xin mời chú rể của chúng ta tạm lán lại đây để cùng hợp tác với MC. Kính thưa quý vị, lúc đầu chúng ta đã được nghe những lời hứa của chú rể và cô dâu đã dành tặng cho tất cả quý vị rằng sẽ là một người chồng biết chia sẻ yêu thương
là người vợ đảm đang biết chăm sóc con cái sau này, thì ngay đây chúng ta sẽ được chứng kiến lời hứa của chú rể của dâu với hình ảnh họ sẽ trao cho nhau vị ngọt của tình yêu qua chiếc bánh kem. Chúng ta xin mời chú rể và cô dâu sẽ dùng tay quệt vào chiếc kem của vị ngọt tình yêu và sẽ cùng trao đút với nhau. Và xin mời chú rể và cô dâu. Chúng ta quyền vào và sẽ cùng quay mặt vào nhau hướng về sân khấu. Xin mời chúng ta quay ra phía trước ạ. À, chú rể chúng ta cùng quay ra phía trước để cho tất cả quan khách cũng như quan gia đình cùng các bạn chúng ta cùng được chứng kiến chú rể và cô dâu sẽ ngọt ngào trao tặng cho nhau. Xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng quay mặt vào nhau ạ và cùng đút cho nhau ạ. Vâng, 1, 2, 3, một tràng vỗ tay thật lớn quý vị chúng ta. Bảy sức tuyệt vời lãng mạn của chú rể và cô dâu đã trao cho nhau vị ngọt của tình yêu, vị ngọt của hạnh phúc mà biết bao lâu họ đã chờ đợi trong ngày trọng đại hôm nay. Và với hình ảnh hết sức tuyệt vời này cũng đã khép lại chương trình ca nhạc cùng với chương trình tổ chức lễ hôn trọng thể cho chú rể và cô dâu trong buổi chiều ngày hôm nay. Ngay sau đây chúng tôi xin mời chú rể và cô dâu chúng ta cùng nắm tay nhau tiến bước đi đầu đời của mình về với cổng hoa để có lời cảm ơn, lời mời tới tất cả tình cảm của quý vị trở về chúc phúc cho mình trong buổi chiều ngày hôm nay. Xin mời chú rể và chúng ta cùng nắm tay nhau tiến về với cổng hoa. Và xin mời tất cả hôn trường chúng ta cùng đứng lại và dành những tràng vỗ tay thật lớn để chúc phúc cho chú rể và cô dâu nào. Vâng, xin mời chú rể và chúng ta cùng nắm tay nhau tiến đi nào. Vào một ngày từ sáng ta đi cùng nhau và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu, chưa thấy nồng như anh cho em buồn lấy ướt hoen đôi bờ mây. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, dần từ nay chỉ có mỗi riêng mình em. Đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha. Lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh. Nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra, rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh. Mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên người. Vào một ngày từ sáng ta đi cùng nhau và lòng anh đã hứa yêu em dài lâu, chưa thấy nồng như anh cho em buồn lại ướt hoen đôi bờ mi. Này một khi đã hứa xin anh đừng quên, dần từ nay chỉ có mỗi riêng mình em. Đã như là giấc mơ bên anh là lòng đã yêu anh hơi người. Nhớ không em bao nhiêu ngày tháng qua, tình đôi ta đã trao nhau qua thiết tha. Lòng anh hứa sẽ mãi mãi không đổi thay, và con tim chỉ biết yêu em. Nói đi em yêu chỉ có anh. Nguyện trên môi em trao anh những khúc ca. Từng ngày qua bên nhau chắc em nhận ra, rằng anh đây chỉ có em thôi. Chuyện tình yêu ta mãi như muôn bài thơ, từ tình trong ca khúc có em và anh. Mãi như một khúc ca la la la, tình anh đưa ta mãi bên người. Kính thưa quý vị, chào đón tất cả quý vị đàn đàn lần lì chúc mừng trong buổi tiệc của chú rể và cô dâu trong buổi chiều ngày hôm nay. Cho phép tôi xin được mạng phép quý vị ta đôi phút để tôi thay lời cho chú rể và cô dâu. Xin được cảm ơn tất cả những tình cảm trong đời, những tấm lòng và ngọc của quý vị chúng ta đã không quản ngại thời gian cũng như công việc cũng như điều kiện đường xá xa xôi trở về đây đông đủ để chúng ta cùng chúc phúc cho buổi lễ thành hôn của chú rể và cô dâu trong buổi chiều nay. Đặc biệt là cùng nhau lắng lại cùng nâng ly chúc mừng trong bữa tiệc hạnh phúc của chiều hôm nay. Xin một lần nữa thay lời cho chú rể và cô dâu, thay lời cho hai gia đình cảm ơn tất cả tình cảm quý vị rất nhiều. Xin chúc chúng ta có một bữa tiệc thật ngon miệng, đậm đà, vui tươi và hạnh phúc.
và chúng tôi xin mời tất cả chúng ta cùng đứng dậy với chú rể cô dâu để cùng lời chúc mừng nào. Xin mời tất cả chúng ta cùng đứng dậy và tôi sẽ bắt nhịp chúng ta cùng cạn chén với chú rể và cô dâu nhá. Xin mời tất cả các đứng dậy nào, xin mời tất cả hội trường nào và tôi sẽ bắt nhịp nào. Nào xin mời tất cả các đứng dậy, còn mấy bạn anh thanh niên bên này chúng ta chưa đứng dậy, xin mời tất cả đứng dậy nào. Chúng ta cùng cầm chai nâng lên nào. Anh em ơi! Cảm ơn tất cả tình cảm quý vị đã trở về chúc phúc trong buổi chiều hôm nay. Xin mời chú rể và cô dâu. Ngọt ngào sao đôi ta cứ hoài ngập ngừng khi đôi tim dùng tiếng yêu thương. Đừng ngại chi vì từ bấy lâu lòng thầm mơ được sánh đôi, dẫu có nắng hay mưa mai sau dòng đời cuốn xoay lắm lúc đôi ta giận hờn mang bao lỗi lầm. Dù mai sau mình ra nua thì tình anh vẫn mãi mãi không đổi rời, sẽ mãi chỉ che cho em một đời về sau, tin cho em một bờ vai ấm êm khi em yêu lòng, khi em mỏi mệt anh vẫn mãi mãi không đổi rời. Do you wanna know?
đường mới từ nay trong tim. Đã có nhau trong đời buồn vui chia nhau, tình yêu còn mãi niềm tin bên nhau. Dẫu tát biên đông cùng cạn hòa chung câu ca, say đắm giai điệu hạnh phúc chào cô dâu xinh. Bên chú rể anh tài cùng nhau chung vai đắp xây ngày mai. Chúc mừng hạnh phúc đôi tân lang tân gia nhân tuyệt vời. Chúc mừng hạnh phúc mong lứa đôi sống bên nhau dài lâu. Chúc mừng hạnh phúc như đôi chim câu thủy chung suốt đời. We'll be right back.
the Police.
em ơi, đêm nay ta phải đi chơi thôi. Em thích đi đâu anh chưa? Nếu cảm thấy tương lai mà mù mịt thì nhắm mắt lại anh sẽ chính em luôn. Nếu cảm thấy tương lai mà bị mù thì nhắm mắt lại anh sẽ dẫn em đi. Đi đâu đi đâu đi đâu, thích đi đâu anh chiều. Anh sẽ đưa em tới nơi và chỉ cần em nói thích là được. Anh sẽ đưa em lên luôn, lên luôn, lên luôn, lên luôn, lên luôn. Xuống làm gì để rồi phải lên. Trong, em có được được không? Nhất là đêm đồng phòng, nó có soạn em không? Anh chúc em hạnh phúc, một cuộc sống sung túc, để còn con thúc túc và giống như anh như là đôi. Đúng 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 đúng. Người buồn, người buồn, người buồn vạch hạc ra xem. Vạch ra si tẩy kiến năm con rồi. Con nào khỏe gạch si bay. Con nào yếu gạch chết ngay trong hàng ba. Giật thật mạnh, giật thật mạnh, giật thật mạnh là lên luôn. Lên luôn, lên luôn, lên luôn, lên luôn, lên luôn, lên luôn. Xuống lòng chỉ để rồi phải lên. Giật thật mạnh, giật thật mạnh là lên luôn. It's always true.
anh sao xuyên. Là người hay biết trai, anh đã yêu lâu. Hay biết trai, anh đã yêu từ lâu. Ôi khi bên em thơ ngây mà ra lòng đừng nói ra. Em con tim chỉ nguyên vương tình sao chất ngất. Sợ nụ hồng phai nhanh, em hơn em dối anh mang cô đơn trên lối về. Chốt phải